nước dâng lên nhanh lắm. Chùa mình chưa bao giờ có cái cảnh này. Nước đã phủ đường đi, phủ đường lối vào chùa, và trong chùa cũng đã phủ kín mặt đất rồi, chảy thành dòng, chảy thành thác rất là lớn. Đó, tức là đường vào chùa cũng đã ngập khoảng là 60 phân, đã 60 phân rồi. Tức là tính từ dưới đế, dưới nền lên thì nó cũng càng rất là lớn. Đó, huynh đệ mình, tất cả mọi người phải xem, lớn lắm. Lượng nước chảy rất là xiết. Nhưng cái đáng ngại nhất là gió rất to, gió to lắm. Chùa đang ở chính giữa trống nữa, cho nên gió rất là lớn. Xin chia sẻ cập nhật tình hình đến cho mọi người, và cầu mong khắp nơi mọi người khắc phục được, phòng chống cái đợt mưa lũ này một cách an toàn vượt qua